Trước kia có một người đến năm 40 tuổi thì vợ bị bệnh qua đời, để lại đứa con trai còn thơ dài. Người ấy vì chịu không nổi cảnh cô đơn, lại thấy cô hàng xóm xinh đẹp, liền hỏi cưới. Sau khi lấy nhau 1 năm, 2 năm, người mẹ kế này đối với đứa con chồng rất hòa thuận, thương yêu, tỏ ra hết lòng chăm sóc dạy dỗ. Nhưng sau khi cô ta sinh được 2 đứa con trai, liền sinh lòng thiên vị. Bề ngoài có vẻ như thương yêu con chồng, nhưng trong lòng luôn tìm cách hãm hại. Chẳng qua vì cô chỉ muốn dành trọn mọi thứ cho 2 đứa con của mình. Mấy năm sau, người chồng bị bệnh nặng, thuốc thang không hề thuyên giảm. Biết mình không còn sống được bao lâu, ông cầm tay đứa con của người vợ trước, nói với người mẹ kế của nó: Bà ơi, sau khi tôi qua đời, tài sản trong nhà nên chia đều cho 3 đứa con trai. Cả đời tôi đã dành dụm được không ít, nên chuyện mưu sinh của mọi người chắc không có gì đáng lo. Tuy nhiên, đứa bé này là con trưởng, và lại là con người vợ trước của tôi. Nó bất hạnh đã mất mẹ từ khi tấm bé. Nếu không có bà chăm lo săn sóc, làm sao có thể lớn khôn thành người có ích được. Hiện tại sức tôi đã kiệt, chắc không sống được bao lâu nữa. Mong sao bà hãy xem đứa con này cũng như con của mình sinh ra. Hãy thầy tôi chăm sóc dạy dỗ cho nó nên người nha bà. Nói xong, người ấy quyến luyến hồi lâu, rồi mới nhắm mắt lìa trần. Sau khi chồng qua đời, người vợ kế liền biểu lộ ý niệm tà ác, đối xử với con riêng của chồng hết sức tàn ác, ngược đãi như súc vật, lại còn thường xuyên đánh đập mắng chửi. Tuy thường nằm mộng thấy người chồng đã chết, nghiêm khắc trách mắng, song bà ta vẫn tính nào tật nấy, không chịu thay đổi. Mặc dù vậy, đứa con tội nghiệp kia lại hết sức hiếu thuận với mẹ kế. Dù người bị đối xử tệ bạc đến đâu, cũng đều vui vẻ chịu đựng, không hề oán thán. Đến khi các con khôn lớn, người mẹ kế không muốn chia tài sản cho đứa con trước của chồng, nhưng vì sợ miệng đời di nghị, nên liền rắp tâm tìm cách hãm hại. Bà ta nghĩ chỉ cần thằng bé chết đi thì ta không cần phải chia tài sản cho nó nữa, mà hàng xóm cũng chẳng ai chê trách. Thế là một hôm, bà ta làm bánh rồi lén bỏ thuốc độc, gọi đứa con trước của chồng về ăn. Bỗng nhiên, ngay lúc ấy, mây đen ngùng ngùng kéo đến, che kín cả bầu trời, sấm sét ầm ầm, chớp nhoáng sáng chói. Người mẹ kế trong lòng bất chính, nghe tiếng sấm chớp dữ dội như sắp đánh xuống người mình, thì kinh khiếp đến bủn rủn tay chân, quỳ mọp xuống đất, chắp tay lại như tế sao, luôn miệng tự xưng tội: Con biết tội rồi, con biết tội rồi. Lẽ ra con không nên lén bỏ thuốc độc vào bánh để mưu hại con chồng. Con biết tội rồi, xin ông trời tha cho con được sống. Đứa con người vào trước nhìn thấy mẹ kế đang run rẩy khiếp sợ van xin như thế, liền dẫn cả 2 đứa em chạy đến, cùng quỳ xuống đất van xin ông trời hãy tha thứ cho mẹ chúng. Hồi lâu sấm sét mới dịu bớt, mấy mẹ con cùng dìu nhau đứng lên. Người mẹ kế vẫn chưa hết cơn run sợ, nhưng không khỏi xấu hổ về việc làm xấu xa của mình, liền ôm lấy đứa con chồng khóc lóc, xin lỗi để được tha thứ, hứa từ nay về sau sẽ không còn ghét bỏ nó nữa. Từ đó về sau, quả nhiên bà ta thật lòng ăn năn, từ bỏ những hành vi ngược đãi đối với con chồng. Hơn nữa, còn hết lòng thương yêu chăm sóc giống như con của mình.